tham gia workshop AQUActive của Phyris ngày hôm nay ấy, chị cảm nhận được đó là cái sự rất là chỉn chu trong cái việc set up của các bạn. Và thứ hai là cũng là cái dòng sản phẩm đem cho mình cái cảm giác nó rất là thoải mái. Khi mà bất kỳ cầm một cái sản phẩm nào ấy, nhìn vào cái bao bì của sản phẩm ấy, thì mình thấy trời ơi, cái màu của nó ấy, mình cảm thấy nó rất là thoải mái này. Thiết kế của Phyris thì rất là tinh tế và sang trọng. Và khi mà trải nghiệm sản phẩm thì bản thân Thu cũng được trải nghiệm rồi. Phyris đã về đến thẩm mỹ của Thu. Khi trải nghiệm xong thì mình thấy rằng cái làn da ấy, nó có độ căng bóng này, phục hồi và cải thiện cái tình trạng mẩn đỏ nó rất là hiệu quả. Sau khi mà sử dụng dòng sản phẩm AQUActive thì chị đặc biệt là thích cái hũ kem mà chị đang cầm trên tay, đó là AQUActive Hero Sleep. Thì đây là một cái hũ kem ban đêm siêu nhiều dưỡng chất. Với cái sản phẩm này thì Thu sẽ có thể áp dụng vào rất là nhiều quy trình, thì phục hồi những cái làn da sau laser này, da nhạy cảm này, da thiếu nước này. Cái quy trình massage của bóng bóng pha lê nó cũng đem lại những cái cảm giác cũng như cái sự thư giãn rất là khác biệt.